Video này intro đã bị mất rồi các bạn, nên là mình không có up intro được. Chúc các bạn xem video vui vẻ. Và xin chào các bạn đã quay trở lại với channel của mình nha. Mình là Khôi Nguyên Q đây. Và hôm nay mình sẽ review cục Rubik Tornado V2 mình mới mua từ lão bá về, để xem cục Rubik này có ngon không, và mình sẽ so sánh nó với RAM 354M hiện tại mình đang có. Và bây giờ thì bắt đầu. Đây chính là con RAM, đây chính là con X-Men Tornado V2 nha các bạn. Bây giờ mình sẽ unbox nó ra nha. Thì cục này mình đã đặt trước mấy ngày, mình đã có từ hôm qua rồi, mình đã set up nó rồi, nên là nó sẽ không có giống như là trải nghiệm đầu tiên của mình. Mình sẽ nói các bạn trải nghiệm đầu tiên của mình nhé. Mình sẽ unbox hộp ra. Trong hộp thì chúng ta sẽ có một cái phông màu đỏ rất là đẹp. Cục Rubik này chỉ có 327.000 thôi các bạn. Giá gốc là 325.000 thôi. Mình mua ở trên shop lão bá là bán khá là rẻ. Bạn mua trên Ngọc Thịnh là 350.000 lận. Mình không so sánh với các shop nhé, mình chỉ nói như vậy thôi. Thì bây giờ thì mình sẽ mở khối Rubik ra nha. Cục này nhỏ nó sẽ như bạn mình căng. Cái hộp nó như thế này. Cái hộp này là bảo quản khá là tốt của Rubik, nhưng mà theo mình thấy á, thì cái hộp này khá là khó mở cho mình luôn, tại vì tay mình thì khá là yếu nên là mình mở không có được cho lắm. Thì sơ bộ qua thì cục Rubik nó như thế này đây, nhìn nó giống rất là giống như là 356 em phải không? Rồi giờ mình sẽ làm sơ đầu tiên cho bạn xem nha. Cục Rubik này quay khá là im, tiếng nó không có ồn cho lắm, và 500 nó khá là tốt. Mình thấy nó có rất nhiều bạn là 500 3x2 không được mạnh, nhưng mà đối với mình thì tay mình yếu là 500 nhiêu là ổn rồi. Mình sẽ cho các bạn xem cái ở trong cái tâm của nó nha, ở trong phần ốc của nó đây. Sơ bộ phần ốc của nó thì nó là một loại ốc mình chả biết giải thích sao nữa. Đây là ốc của hãng Tornado V2, hình như là mới làm luôn hay gì á, của Quiji á, mình cũng không biết nữa, nhưng mà theo mình là vậy. Vì trong đây có mấy cái nấc, khi mà mình sẽ giải thích mấy cái nấc này sau. Rồi màu sắc của cục này mình thấy cũng khá là tốt, khá là im. Cục này 500 khá là tốt, xoay không có tiếng ồn cho lắm. Và mình thấy cục này các bạn mới mua thì cái bề mặt của nó khá là trơn. Vậy mình nghĩ là các bạn nên setup nó lại, mình nghĩ các bạn nên chỉnh sửa nó lại. Chút mình sẽ để cái setup mình nha. Bây giờ thì mình chưa để setup được. Rồi chút mình sẽ show cái setup mình cho các bạn xem. Đây. Cục Rubik này các bạn có thể chỉnh nấc 500 mạnh hay yếu tùy các bạn nha. Từ 1 cho đến 5. Các con số nhỏ thì nó sẽ là các 500, nhẹ nhất là 1, còn nặng nhất là 5 nha. Lúc mà các bạn mới mua về thì tất cả các 500 thì được chỉnh lại ở mức 3. Các bạn có thể điều chỉnh lại bằng cái con ốc đặc biệt của con Rubik này. Rồi thì bây giờ mình sẽ xem cho các bạn xem phụ kiện bên trong nha. Đây, phụ kiện bên trong của nó sẽ cho mình một cái hộp như thế này. Nó sẽ cho mình một cái tờ hướng dẫn CFOB giống như là RAM vậy. Còn đây là một cái tờ hướng dẫn, một cái tờ hướng dẫn chỉnh ốc của Tornado V2. Cái giấy lao hay gì đó mà chưa mở ra nữa, mình chưa biết nữa. Đây là một cái túi đựng Rubik.
Túi này mình thấy là nó bự hơn của Gan, với lại mình thấy nó cũng khá là đẹp, khá là im nữa. Với lại các bạn sẽ có một cái thẻ rất là im luôn, với một cái ốc vít đa năng. Rồi, cái nhiêu đó trong hộp phụ kiện thôi. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái khối robot này setup như thế nào nha. Hồi nãy thì tay mình che cái camera cho mình thông cảm nha, lúc nãy là mình không được kỹ cho lắm. Rồi, thì cái ốc vít đa năng hồi nãy các bạn cho mình xem á, thì nó sẽ có 2 loại khác nhau, mình chưa thử cái loại thứ 3 hay gì á. Đầu tiên là lúc đầu sẽ cho các bạn một cái đầu là nó sẽ như thế này nè. Cái đầu này á các bạn dùng để chỉnh cái phần mà setup của Tâm. Đây, lúc nãy mình cũng cho các bạn xem rồi đó. Đây, setup của Tâm này các bạn sẽ, nếu như mà các bạn chỉnh từ trái sang á, từ ngược chiều kim đồng hồ á, thì là các bạn sẽ chỉnh cái độ nén lò xo của nó. Theo mình nhớ là vậy. Review này không là review sơ thôi nha, review chi tiết mình sẽ có một video khác. Còn nếu như các bạn dặn đúng chiều kim đồng hồ thì nó sẽ chỉnh cái độ lỏng giữa các cái khớp với nhau như thế này. Đó, khi mình chỉnh số càng, khi mà mình chỉnh độ nén lò xo á, số càng nhỏ thì độ nén nó sẽ ép càng, nó sẽ lỏng lại, nó sẽ lỏng cái độ nén lại, sẽ giãn lò xo ra. Còn khi mà các bạn chỉnh số lớn thì nó sẽ ép lò xo lại. Còn khi mà bạn dặn đúng chiều kim đồng hồ á thì sẽ chỉnh cái độ lỏng của Rubik. Đây, độ lỏng của Rubik là sao? Là giữa cái cạnh nó kéo ra như thế này nè các bạn. Đó, mình khuyên các bạn là để số 3 là phù hợp nhất nha. Khuyên thôi, ai muốn để sao để, mình không có khuyến khích, nhưng mà để số 3 theo mình là vẫn là phù hợp nhất. Setup của mình là ngược chiều kim đồng hồ là mình để 1. Sau đó là mình để cái đó là mình để cái độ lỏng là 3. Còn phần 500 á là mình để là 2, ở mức 2. Cho nên là mình thấy chơi gì là rất là ổn rồi các bạn. Mình thấy cục này á rất là hợp với giá tiền của nó luôn. Tại vì mình thấy cục này giá 350.000, trong tầm giá 300 đến 400 thì quá là im rồi. Rồi, đây chính là hai nhân vật chính của video chúng ta. Để mình sẽ so sánh xem là Gan 354M hay là Sonando V2 ngon hơn nha các bạn. Thì theo nhìn ở bên ngoài á, thì theo mình thấy là chiếc hộp của Sonando V2 là đẹp hơn, ăn nước rồi. Nhưng mà về chất lượng chúng ta chưa biết được. Thì Gan 354M V2 thì nó có tốc độ rất là nhanh hơn Sonando V2 nữa. Và theo mình thấy là 500 tuy nó yếu hơn nhưng mà xoay thì mình thấy nó smooth hơn được xíu. Còn Sonando V2 thì setup nó phải chỉnh được nhiều hơn là 354M V2. Theo mình thấy nha, đây là ý kiến cá nhân của mình, theo mình thấy thì Sonando V2 ngon hơn. Các bạn có thể setup lại giống y gan 354 cũng được, ngắn gọn như vậy thôi. Nếu các bạn thấy video này hay, các bạn hãy bấm like, share, subscribe, nhớ đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé. Nhớ nhấn chuông thông báo để khi mình ra video mới các bạn sẽ nhận được video của mình nhé. Dạ bây giờ thì bye bye, see you again.